Ôi, đó đi. Đây là hot một. Con hai chưa được có tín hiệu. Ok, ok. Rồi mình sẽ những cái solo qua lát đi. Cái gì em ơi? Đây cứ quay lát đi. Ông khoái là vừa có đồ bút này. Có vẻ đây. Kiểm tra lại cái hai cái tanh bunny này, hai cái tanh bunny, hai cái micro nó đang ở hai chế độ khác nhau này. Kiểm tra lại hai cái AKG 1414 Ngọc ơi. Ok, ok, ok. Linh check hai cái mic xem để chế độ giống nhau chưa? Hai cái tanh bunny. Con bên phải đang khác con bên trái, kiểm tra nào. Để các diode nhá. Để các diode. Chiếc bên phải mức to hơn bên trái rất là nhiều. Xem có gạt cái trừ 20 không? Em xem cái gain của hai cái tim bunny đấy nó bằng nhau chưa? Hai cái tanh bunny đang chênh nhau 12 decibel. Đang để gì? Check lại xem là cái dB nó để bằng nhau chưa Linh ơi? Check lại chế độ của hai cái micro, check lại chế độ của hai cái nhìn micro. xem là cái dB của hai cái mic đấy bằng nhau chưa? Mặt trước nó ở mặt trước mà bảo với Linh nó ở mặt trước cơ mà, mò gì ở mặt sau. Mặt trước đi Linh ơi. Ở mặt trước, tất cả nó ở mặt trước. Em quên nhảy cho anh cái đèn mặt mà trộn mấy cái trụ lên cái trộn vào mấy cái bột á.
Chưa giống nhau đâu. Có 3 cây ở bên đúng không? Dùng nữa được không? Tức là em lấy đó 3 cây này. 3 cây còn lại. 2 cái tanh bunny kiểm tra lại micro nào. Để gạt bằng nhau vào đâu? Ừ đúng rồi. Không, cái bên phải đang chênh với cái bên trái 12 decibel. Gọn gọn nha. Đừng ăn lên bay quá. Câu này cái kêu nó thiếu cái gì? Game này đi, mình cái bên phải đang bị đè hơn nữa, ta phải lấy đôi trái lên nữa. Ok này bằng rồi này. Ok.